unforgettable. Hai tay thẳng lưng thẳng nín thẳng. Then nào hít thì vào nâng lên mắt lên môi nức lên. Thở ra đầu xuống nên xuống xít bừng họp bừng. Nào hít thì vào nâng lên môi nức lên. Thở ra nên xuống. Một lần nữa nào hít thì vào nâng lên. Thở ra nên xuống xít bừng họp bừng. Last one now hít thì vào nâng lên chừng quên hold it there. 1 2 3 4 5 6 thở ra đầu xuống xít bừng họp bừng. 1 2 3 4 5 6 từ từ nín thẳng, then slowly mầm lên quay ngược từ nào hít từ vào thở ra downward dog từ từ quay xuống chân quên hold it there. 1 2 3 4 5 6. Then từ từ hai chân lên chuốc, từ từ đi bộ, then slowly chân lên chuốc chụp chân. Then nào hít từ vào thở ra gập xuống đầu xuống, đo chập chân sit bừng hop bừng. Hai tay xuống, chân thẳng lưng thẳng hop bừng. 1 2 3 4 5 6 đầu lên hai tay lên. Then nào hít từ vào nâng lên mắt lên. Thở ra hai tay xuống, left tay left chân thở lặp relax. Từ từ chàng trên lưng thẳng nín thẳng, hai chân thẳng nín thẳng. Then nào hít từ vào hai tay lên, từ từ cột chân lên slowly, từ từ lift your heels up, cột chân lên. Thở ra từ từ cột chân xuống, tay xuống. Hai lần nữa nào hít từ vào lên tay lên cao, từ từ cột chân lên nín thẳng lưng thẳng. Thở ra xuống. Một lần nữa nào hít từ vào lên cao. Thở ra xuống cột tốt. Last one nào hít từ vào hai tay lên, hai tay đăng tay, tay lên cao, nín thẳng. Hold it there, stretch here. 1 2 3 4 cố lên 5 6 thở ra hai tay xuống. Then từ từ hai tay lên trước, then slowly xoay tay. 1 rotate your hand. 2 3 4 5 6. Then từ từ ngược lại anti-clockwise. 6 5 4 3 2 1. Then now hít thở ra tay xuống, left tay relax left chân. Now from here slowly open your leg, chàng chân look at me according your mat size. Then từ từ hai tay lên, hai tay đăng tay. Then now hít từ vào thở ra từ từ niềng chạy nâng lên mắt lên. Now hít từ vào thở ra đôi bên slowly từ từ niềng phải nâng lên mắt lên. Now hít từ vào thở ra đôi bên. Now hít từ vào thở ra từ từ phải. Last one now hít từ vào thở ra từ từ xuống, đừng quên hold it there. 1 2 3 4 5 6. Then now hít từ vào thở ra đôi bên từ từ niềng phải hai tay thẳng nâng lên mắt lên. 1 2 cố lên 3 4
5, 6. Then now hit the wow tai thang. Thò just slowly tai chạy sau. Then từ từ gập lưng go back. Chân thang nực lên từ từ gập lưng go back. Now hit the wow hai tay lên. Then từ từ nhìn tôi hai chân gập mầm xuống. Then slowly tai chạy sang phải. Tai chạy xuống tai phải lên. Cầm đuốc hai tay gấp từ từ chấp tay nâng lên. Nào hít từ vào từ từ đứng lên. Thở ra đôi tay tay phải sau nâng lên gấp lưng cô về từ từ cô lên. Nào hít từ vào lên tay lên. Thở ra gập chân mông xuống. Slowly từ từ tay phải sang trái tay chạy lên. Cầm đuốc hai tay gấp chấp tay. Nào hít từ vào một lần nữa. Thở ra tay chạy xuống. Xoay quay nâng lên nâng lên. Cô lên một lần. Nào hít từ vào hai tay lên. Thở ra gập chân slowly tay chạy sang phải. Tay phải lên mông xuống. Nào hít từ vào hai tay lên. Thở ra tay phải xuống. Gập lưng cô về tay phải xuống trời. Nào hít từ vào lên hai tay lên. Thở ra gập chân mông xuống. Sang chạy slowly từ từ cô lên. Last one. Nào hít từ vào hai tay lên. Thở ra tay chạy sau tay chạy xuống. Gập lưng cô back. Hold it there slowly từ từ cô lên. 1, 2 chỗ đấy. 3, 4, 5, 6. Từ nào hít từ vào. Thở ra từ từ xuống. Slowly quay phải. Tay chạy xuống tay phải lên. Nâng lên mắt lên cô lên. Mông xuống. 1, 2. Có xoay tay hai tay đăng tay. 3, 4, 5, 6. Từ nào hít từ vào hai tay lên. Thở ra tay phải xuống. Từ từ gập lưng cô về. Cô lên. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Từ nào hít từ vào. Thở ra đôi bên từ từ quay trái. Nâng lên mắt lên chân quệt. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Từ nào hít từ vào hai tay lên. Last one. Thở ra hai tay sau xoay quay hai tay thẳng. Đến từ từ gập lưng cô về nực lên. Từ từ gập lưng. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Từ nào hít từ vào hai tay lên lưng thẳng nên thẳng. Thở ra gập chân mông xuống. Slowly hai tay xuống hai tay lên trước. Đầu xuống quay xuống. Hít ở bên thuận. Slowly từ từ quay xuống. Push your shoulder down. Mông xuống. 1, 2. Hít ở bên thuận. 3, 4, 5, 6. Từ nào hít từ vào lên hai tay lên. Thở ra tay xuống. Then from a junction more. Open your leg. Maximum. Then now hít từ vào hai tay lên lưng thẳng nên thẳng. Thở ra slowly chân chạy gấp. Hai tay thẳng lưng thẳng. Nên thẳng chân chạy trên môi đầu cô. Slowly từ từ mông xuống. Nào hít từ vào đứng lên. Thở ra đôi bên slowly từ từ chân phải gấp trên môi độ 90 degree. Nào hít từ vào. Cô lên thở ra chân chạy gấp. Good tốt. Nào hít từ vào. Thở ra chân phải nên thẳng nên thẳng mông xuống.
Một lần nào hít từ vào thở ra từ từ xuống. Nào hít từ vào cố lên. Thở ra đôi bên slowly từ từ chân phải gập. Nào hít từ vào lên. Thở ra chân chạy gấp. Đừng quên hold it there nên thẳng. Một, hai, ba, cố lên. Bốn, năm, sáu, tay phải xuống, tay phải thẳng, tay phải quay chúa, then slowly tay chạy lên, nâng lên, mắt lên. One, two, three, four, five, six, then từ từ tay phải gấp, tay chạy sau, nằm đùi phải, nâng lên, mắt lên, cô lên. Một, hai, ba, bốn, năm, sáu. Then now hít từ vào lên cô lên đung lên lăng quay last one. Thở ra từ từ xuống, hai tay sang ngàn nên thẳng cô lên. Một, hai, ba, lên cô lên. Bốn, năm, sáu, tay chạy xuống, tay phải lên, nâng lên tay thẳng mỏi. Một, hai, ba, bốn, năm, sáu, tay chạy cấp, quỳ tay xuống, tay phải sau nằm đùi trái, nâng lên mắt lên. Một, hai, ba, bốn, năm, sáu. Ok, để nào hít từ vào. Thôi,จะ quay lại come back chụp chân, lật chân lật tay, relax, thở lộng. Okay, then to sit lane, chụp chân, come to top of your mat, both feet together.